Nguyễn Thanh Hải và Nguyễn Thanh Quế Trân. Xin được mời bạn Ngọc Trinh và bạn Tiến Mạnh chuẩn bị. Xin được phép kính mời thầy Vũ Hoàng Thiện tiến lên sân khấu để trao bằng cho các bạn. Xin được mời bạn Ngọc Trinh và bạn Tiến Mạnh chuẩn bị. Vâng, và những bạn để được nhận bằng, chúng ta hãy cùng nén lại cho đến phút cuối của chương trình để cùng gặp gỡ các nhà tuyển dụng phía bên tay trái của Ngọc Thanh ạ. Nơi đây các bạn sẽ được giao lưu cũng như được tiếp nhận những thông tin. Nguyễn Thị Ngọc Trinh và Nguyễn Tiến Mạnh. Và xin mời thầy Nguyễn Trọng Tiến tiến lên sân khấu để trao bằng cho các bạn. Xin mời bạn Trọng Quyết và bạn Tuấn Phong chuẩn bị. Vâng, một tràng pháo tay thật lớn cho các bạn của chúng ta được không nào? Xin được chúc mừng hơn 120 tên cử nhân đã có mặt tại buổi lễ tốt nghiệp 2011-2013. Vâng chúng ta có thể thấy được gương mặt rất là rạng ngời, nụ cười rất là tươi của các bạn tên cử nhân ngày hôm nay. Vì chúng ta đã được ra trường đúng không ạ? Đã được ra trường là đã được tốt nghiệp, bây giờ có việc làm rồi. Chúng ta có thể là mình đã có một con đường tương lai phía trước rộng mở dành cho các bạn. Không sao đâu mình để vậy cũng được có thể là da tóc bạc trơn. Chúng ta cũng mình được là mình thấy vui rồi đúng không nào, đầy tự hào rồi. Đó, chúng ta có một kiểu đội mới đúng không ạ? Vừa đội vừa cầm rất là dễ thương của bạn. Vâng, một cái tay lần nữa thật lớn cho hai bạn của chúng ta. Tiếp theo xin được trân trọng kính mời quý phụ huynh cùng với học viên Nguyễn Trọng Quyết và Nguyễn Tuấn Phong. Xin được phép kính mời thầy Phạm Minh Tú tiến lên sân khấu để trao bằng cho các bạn. Mời bạn Văn Phúc và Văn Thắng chuẩn bị. Các bạn học viên thân mến, các bạn nào để được nhận bằng thì chúng ta có thể mình chờ đến phút cuối để tiến ra phía bên phải bên trái để gặp gỡ các nhà tuyển dụng. Cho nên các bạn sẽ được cung cấp các thông tin về cơ hội nghề nghiệp tương lai của các bạn, cũng như được gặp gỡ những trường liên thông vào đại học. Vâng, bộ phận quan hệ sinh viên và các nhà tuyển dụng đang rất sẵn lòng chờ đón các bạn. Vâng, rất vừa vặn và ngay ngắn. Xin cảm ơn các bạn cùng với xin cảm ơn thầy.
viên. Xin được trân trọng kính mời quý phụ huynh cùng với học viên Tạ Nhật Duy và Thùy Nguyên Thịnh. Xin mời bạn Thái Vinh và bạn Kim Phượng chuẩn bị. Xin mời bạn Thái Vinh và Kim Phượng chuẩn bị. Xin được trân trọng kính mời thầy Lê Duy Phong tiến lên sân khấu để trao bằng cho các bạn. Cùng với bạn học viên Trần Thái Vinh và bạn Trần Thị Kim Phượng. Xin mời bạn Thu Trang và Trung Nguyễn chuẩn bị. Và xin được phép kính mời cô Vũ Thị Mỹ Hằng tiến lên sân khấu để trao bằng cho các bạn. Trưởng thành hơn nữa. Một tràng pháo tay để dành tặng cho các bạn tâm của dân của chúng ta ngày hôm nay đi nào. Vâng, xin cảm ơn quý thầy cô, xin cảm ơn phụ huynh cùng với hai bạn học viên. Tiếp theo xin được trân trọng kính mời phụ huynh cùng với học viên Trần Thu Trang và Trần Trung Nghĩa. Xin được phép kính mời thầy Hoàng Lê Anh Tuấn tiến lên sân khấu để trao bằng cho các bạn. Không những muốn dạy dỗ nâng cao kiến thức, đào tạo những kỹ năng cho các bạn, mà tại CCF Tech nơi đây các bạn còn được tham gia vào những hoạt động ngoại khóa để rèn luyện những kỹ năng thêm. Ví dụ chúng ta có những cuộc thi như CNC Idol để tìm ra những giọng hát hay, hoặc CNC Football Cup để tìm ra những đội bóng xuất sắc để nâng cao thể lực cho các bạn. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng chào đón hai bạn CNC Idol của CCF Tech, đó là bạn Trịnh Thanh Long và bạn Vũ Thành An với bài hát Chào buổi sáng. Hãy thật lòng nó xin
chào mọi người để chúng ta có được một ngày rất là vui và trọng đại đây. Và tiếp tục chương trình thì Ngọc Thanh xin được phép kính mời những bạn báo tên sau đây tiến lên sân khấu. Xin được trân trọng kính mời quý phụ huynh cùng với học viên Trịnh Văn Thông và Võ Hoàng Đình Nguyên. Xin mời bạn Thiên Bảo và bạn Tuấn Hải chuẩn bị. Và xin được trân trọng kính mời thầy Nguyễn Đình Bảo Khánh tiến lên sân khấu để trao bằng cho các bạn. Vũ Hoàng Anh và bạn Vũ Hoàng Duy Tân cùng với quý vị phụ huynh